Tên là Lê Tuấn Anh và mình Masew. Mình là Vũ Ngọc Tuân, mình là Đồng Xuân Huy và mình là học sinh khóa 8 của trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh. Kỷ niệm 20 năm thành lập trường thì em xin gửi tới lời chúc sức khỏe đến toàn thể các thầy cô và mong rằng trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh sẽ luôn đạt được những thành tựu trong giáo dục. Chúc thầy cô giáo có sức khỏe để phát tốt và đào tạo ra những nhân tài thế hệ sau này. Chúc cho trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh sẽ ngày càng phát triển, gặt hái được nhiều thành công. Chúc thầy cô luôn mạnh khỏe, công tác tốt và luôn yêu nghề Lương Thế Vinh. Dịp kỷ niệm 20 năm thành lập trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh. Chúc các thầy cô giáo và các em học sinh mạnh khỏe, hạnh phúc. Chúc cho mái trường Lương Thế Vinh luôn là lá cờ đầu của những trường ngoài công lập trong tỉnh Quảng Ninh. Nhân dịp kỷ niệm 20 năm thành lập trường, chúc cho ngôi trường của chúng ta sẽ luôn phát triển, trở thành niềm tự hào của tất cả các thế hệ học sinh trong toàn thành phố. Làm một giáo viên giảng dạy, tôi mong muốn các trò của tôi ngoan hơn, chăm hơn và trưởng thành, bay cao, bay xa và trở thành những công dân có ích cho đất nước và cho Tổ quốc. Vào ngày 17, 18 tháng 11 sắp tới, trường tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm. Một lần nữa xin được chúc lễ kỷ niệm thành công tốt đẹp. Chúc mái trường chúng ta ngày càng phát triển hơn nữa. Thực sự là ngôi trường chắp cánh cho những ước mơ.